đầu cốt Redozer U27 Nider. Cái này là phi 30 nè, đây là bản 30. Đây là cốt E38, hàng đẹp luôn, rất là đẹp. Đầu cốt Ri U27, cốt đồng 2 lỗ. Cái này cốt đồng U27. Cái này là đầu cốt 38 của Nider, U27 của Nider luôn nha, có 2 loại nha. Rồi, chào các bạn nha.